Vì đức Pháp hội gặp nhất thiết chúng sinh, thiên kiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát từ ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suchedoye Alahari San Miao San Potosye. Nam mô Tát Rang Tha Tô Già Đa Gia Arhat Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I come to receive and hold it within my sight and hearing. I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie na zao yu wo jin jie wen de shou ju yan jie ru lai zhe shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, all good advisors of Mitofo. 诸佛菩萨、师父上人、各位比丘、各位沙弥、各位沙弥尼、各位sa trì sư A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 7th of December 2014. We are gathered in Rosemead, California to continue our discussion of the Heart Sutra. We are at the beginning of the sutra, a short one. You should be on slide 59. Now, we've been discussing the makeup of the ego. Chúng ta đang mấy tuần vừa qua đang giảng về những cái thành phần của cái ngã, bản ngã là cái gì. The ego is clearly spelled out and described by the Buddha. Còn bản ngã là một cái chỉ có Phật mới thấy được rõ ràng như vậy thôi. Okay, and it turns out it takes the Buddha to be able to describe it. Thiệt ra có Phật mới thấy được thôi, because the Buddha is the only being who's able to completely eliminate the ego. Chỉ có Phật mới đã là gạt bỏ hết tất cả cái bản ngã và mấy cái vết tích của nó. The ego and its shadow. The ego casts a shadow. That even after you eliminate the ego, you still need to eliminate its shadow. That's the secret. You think it's gone? No, you still have an ego. Okay, you eliminate ego, it still casts a shadow on everything else, and you do. Nói một cái nôm na cho quý vị biết, một khi quý vị mà diệt cái bản ngã rồi, quý vị phải còn tiếp tục tu để mà gạt bỏ cái bóng của cái bản ngã trong cái tâm tư của quý vị. Because the ego casts a shadow, it leaves vestiges, it traces in your psyche. Okay, for so many lifetimes already, đã từng vô thỉ kiếp, cái bản ngã quý vị nó tạo một cái hình bóng, nó tạo một cái bóng trong cái tâm tư quý vị đời đời kiếp kiếp. Tại nó vẫn còn cái vết tích đó, mặc dầu nó đi rồi. So for example, even if you're able to get rid of the ego right now, xiên khờ, okay,
the shadow, your ego casts it over your mind. All this lifetime is still there and it's still registered. Thầy nói cách nôm na cho quý vị biết, mỗi đời mỗi kiếp quý vị có một cái bản ngã. Mỗi bản ngã như nó tạo một cái hình bóng của nó trong cái tâm tư quý vị. Mỗi kiếp nó tạo một cái thêm bóng, nó tạo cái bóng tạo như vậy thôi. Thì mặc dù kiếp này quý vị gạt xong bản ngã này, nhưng đều những cái hình bóng mà nó đã từng tạo biết bao nhiêu kiếp rồi, mình phải gạt nó ra nữa. Tâm mình thiệt sự nó thật, nó mới sẽ trong sạch. Dễ sợ không? You see, this is what people like Tex and Peter says. Oh, it's easy. I get rid of the ego and then I become enlightened. No, you don't become enlightened after the ego is gone, because it still casts so many shadows in it. That's amazing. Vì thấy dễ sợ không? Người ta cứ tưởng tu hành nó dễ dàng như vậy. Mình chỉ, ai cũng theo sách vở nói là mình chỉ cần gạt diệt cái bản ngã mình là giác ngộ gì. Không có đâu. Diệt bản ngã xong phải tiếp tục diệt những cái hình bóng của nó trong cái lại giới thức của mình đã từ bao nhiêu kiếp rồi. That's why it takes so long to become a Buddha. Bởi vì muốn thành Phật nó rất là lâu, tốn rất là nhiều thời giờ. Oh yeah, you think it's so easy. You hear the Japanese, the Tibetans, and people like Xian-Chu, he says, you know, you use my sand, I send you to the Pure Land. No such luck, my friend. Okay? The sand you use can only say that the way the wording they use is incorrect. You should say, if you use the sand, it will liberate the living beings from suffering, from the current conditions. Yes, but they cannot necessarily go to the Pure Land. Is it clear? Mà nói cái thần sa mà ông thầy này luyện trước giờ đó, là bên nhóm họ nói là thả cái thần sa này là giải thoát họ, giúp họ vãng sanh. Đó không có đâu. Giúp họ thoát cái khổ họ bây giờ thì có. Ok? Thoát được cái kiếp khổ này, cái kiếp quỷ thần này, nhưng đều vãng sanh là chuyện khác à. Ok? Hai cái nó hoàn toàn nó khác nhau. Yes, sir. So what are you talking about just now? Oh, he's we're making fun of him now. We call him the spiritual sand monk because he has a sand that can liberate ghosts and spirits, and it works. But anyway, it's only for Buddhists. For you non-Buddhists, it's just too far-fetched for you. Makes sense. Okay. Yes. Khi mà mình mới bắt đầu tu thì mới đầu vô thì nó không có gì hết, nhưng mà dần dần tự nhiên cái đồng tử nó ập vô nhiều, nó ập vô rất là nhiều. Nó ngày đó để mình biết là nó không phải mình về thì mình phải làm sao để mà mình có cần ngăn trừ nó, hay là mình có cần làm gì để mình tu. So it says his question is that he was fine until he became a left home person. He takes cultivation more seriously, and all of a sudden now his head is even more full of false thought than before. So what do we do? Okay, what does he need to do? Hỏi cho rõ là lúc trước thì chưa tu thì không sao, bây giờ càng ngày càng tu thì cái đầu nó càng đầy vọng tưởng, mà nó càng mạnh hơn lúc trước nữa, right? The false thoughts are even stronger and louder than before. Okay, so what happened? What is he supposed to do? Okay, easy. You quit, and they will disappear. That's what Kim Điền tells Vicky too. Kim Điền says, Master doesn't say, just quit. Thầy nói, cô Kim Điền, cô phá thầy. Cô nói ông thầy sắp trả lời cho quý vị nghe là chỉ cần bỏ cuộc là cái vọng tưởng nó biến mất, nó sẽ trở lại như lúc trước. Okay, you return to status quo. Mình trở về lại cái tình trạng trước. Okay. So why is it louder? Why is it louder? Tại sao nó ồn hơn lúc trước? Tại sao nó loạn hơn lúc trước? Why is it louder? Why is it more of them now? Bây giờ như nó ồn hơn, nó nhiều hơn, có vẻ nhiều hơn này. Yes, sir. Less distractions. Yeah. So he's creating it all in his head because he's not paying attention to being outside. Ông nói tại bây giờ ít để ý những chuyện khác, tại bây giờ nó mới ồn hơn. Before you pay attention to 10,000 things, now you pay attention to 9,000 things.
So the 9,000 things naturally will be louder. Lúc trước là có một vạn cái vọng tưởng, giờ còn có 9.000 cái vọng tưởng, thì cái 9.000 vọng tưởng nó còn lại nó mạnh hơn, nó ồn hơn này, cái chắc rồi cái gì nữa. Right? Listen, my young friend, did you have a good lunch today? Oh, Peter, we had Korean food and Chinese, so have some after, okay? Enjoy. Thầy hỏi ông thầy nhỏ nhỏ này á, thưa thầy ăn có ngon không? Nói ăn ngon lắm. I mean, he answered, yes, I had a very, very good lunch. Thank you. You should say thank you. It's good manners, okay? What do you think happened to your lunch? Cái bữa ăn trưa, cái vị nó chuyện gì xảy ra cho nó? That's energy for you, right? Cái đó là sức lực cho cái vị ăn không? You eat, that's calories, that's energy for you. You filling up your gas tank. Ăn là giống như cái vị đổ đầy xăng một chiếc xe. Vì làm gì? Now what do you do? Eating is like drinking alcohol, my friend. You eat it, you have to consume it. Ăn là phải xài. Okay? So it's the same. If you eat, then you have to spend the calories. Ăn là phải xài cái sức đó. Therefore, since you eat better than before, your thoughts will be louder. Vì ăn ngon lúc trước thì cái tư tưởng nó phải ồn hơn lúc trước. Nó chân thứ. Okay? That's one explanation. What's another explanation, Kim Điền? Yes. Một cái giải thích khác là gì? Tại sao bây giờ nó ồn hơn? Why is it louder now? Yes. Because you're more awake. No, not after a full lunch. Tại bây giờ mình ý thức là cao hơn. That's correct. The awareness is stronger than before. Right? Before you have such low awareness what's going on in your head. Lúc trước cái vị tu chưa tu á, thì cái chuyện nó xảy ra trong đầu cái vị lầm lơ, cái vị không để ý tới. You only pay attention outside. You say, oh, look, yuk, you know, like what's that boy's name again? I forgot his name. Yeah. Jared, yuk. Okay. Lúc trước mình trước khi tu mình chỉ để ý bên ngoài thôi. Mình không để ý bên trong, mình biết chuyện xảy trong này. You don't know what's going on inside you. Now you cultivate what you learn to do. You pay attention inside, you ignore outside. Bây giờ mình tu, mình để ý bên trong mà mình làm lơ bên ngoài. Thì tự động mình để ý bên trong thì mình biết nhiều hơn. So you become more aware of what's going on inside. Okay? Cái ý thức mình nó cao hơn. Okay? What's another reason? Lý do thứ ba là gì hả Kim Điền? Number 3 reason, Kim Điền, she's so smart. She gave the first and most important answer already. Cô Kim Điền rất là thông minh, cô cho trả lời mà cái câu trả lời đầu tiên là quan trọng nhất. Yes, Kim Điền, number 3. Chính xác sẽ ignore it. Yeah, that's right. Cuối cùng mình làm lơ. Cái đó là cái câu trả lời. Ultimately, you ignore. Okay? Loud or not loud, what's the difference, Mireya? Okay? Ồn không ồn nó cũng chừng nó thôi. Right? Last night, our neighbor across the corner here, he has mariachi and all kinds of dance music until like 1:30 in the morning. Oh yeah. And we're very lucky. Now he does only once a month. Before, like every weekend. And comes New Year's Eve, you know, it's like all night. It's so cool. So what do? What can you do? You can call the police, and then they come and burn your temple down. Nếu mình gọi cảnh sát thì nó sẽ tới nó đốt chùa mình.
So what do? You ignore it, right? It's there. Eventually they get tired of dancing and drinking. They pass out. You wait for them to pass out. Mỗi lần á mà họ ồn mình làm gì bây giờ? Mình làm lơ thôi. Tại trước sau họ uống thấy nức bụng họ cũng say, mà nhảy nhiều quá họ cũng mệt. Thì cuối cùng họ phải nghỉ. And that's chant right there. Cái đó gọi là thiền. You wait. Nó ồn kệ nó, cái chân nó đau kệ nó, mình ngồi mình đợi, từ từ nó sẽ hết. See, when they loud, when the legs hurt so much, do nothing, just wait. The legs getting painful. Eventually we'll get tired. Say, oh, I'm tired of being painful. I stop. I don't want to be painful anymore. See the kid? Cái chân nó đau, mình cứ tỉnh bơ, mình ngồi mình đợi, từ từ nó sẽ hết đau. Tại cuối cùng nó đau quá nó cũng mệt nữa. See? Yes, that's the answer. Đó là câu trả lời. But what is the reason why is it louder? Cái lý do tại sao càng ngày nó càng ồn như vậy? Why? Much louder than before. Nó ồn hơn lúc trước nhiều. Why is that? What's wrong with you? What's the matter with you? Why is it louder in your head? Before your creditors, I mean, they know you're trying to get past them, so now maybe they're getting stronger for that stronger. Tại nó ồn hơn nha. Thầy với con lên sai và đau nó kèm một đêm một chút cái đau đa số cái chuyện làm công chuyện không lo tới đó thì không có đau chuyện làm sách nặng sẽ là nên tại vì cái đau không lo tới là một đêm mà không ngủ xuống nó đau cái gió nó đau mấy nhỏ cái đau và nó thì có đau và nên là làm đại làm đại thôi, kệ nó đau thôi, chừng nào đau của người đau mình chết thôi là cùng cái gì đâu, không sợ. Không có sợ vậy đâu, không có sợ, mình làm thôi. He says her shoulder hurts, so if she sleeps, it hurts at night. She gets up, it doesn't hurt anymore. She goes, and she lifts something heavy, it hurts. So the children worry and say, don't do anything. So, what's the big deal? If it hurts, let it hurt. If you die, so be it. Tại sao càng ngày nó càng ồn? Why is it louder? Yeah. Cái nghiệp mình càng ngày nó tới, nó càng cản, nó càng mạnh. Precisely, the karmic obstruction you have, the more you make progress, they become harder, much more severe. Càng ngày trình độ mình càng cao thì cái nghiệp nó tới nó càng nặng. The higher you elevate, the tougher the karmic obstructions. You're different weight class now. Bây giờ là cái sức quý vị nó mạnh hơn nhiều, thành nó tới nó phải cản mạnh hơn lúc trước mới cản quý vị được. Before you weakling, it doesn't take much to stop you. Now it has to be more severe, more intense for them to stop you. That's why they will not relent. Nó càng ngày nó càng khó. Let me tell you, this young man has the impression it should be easier every month. No, it should get harder every month. That's called what? Progress. Look at Mireya and say, oh my God, I thought I'd come to the temple and take it easy. No, you come to the temple to work harder. There you go. Okay? Càng tiến bộ, càng ngày nó càng khó. Cái gì mà không thấy khó khăn, cái gì không tiến bộ mới không thấy khó khăn. The reason you have no obstruction, the reason you have no problem is because you're not making progress. Okay? Cái gì không có cản trở, không khó khăn là tại cái vị đang không tiến bộ. I know these new people, they say, well, how come it's harder now? It's supposed to be harder. Don't be such cheapskates. Okay? Càng ngày nó càng khó. Tại vì mình không tiến bộ. The more you progress, I remind you, the more you progress, the harder it becomes.
Okay, it's supposed to be harder than you can handle. That's how you make progress. Khi nào nó cũng khó hơn mình có thể làm được, mình mới tiến bộ được. Can you see that? If it's the same as you are, then you're not making progress. You only make progress because you can do more than before, right? Mình đang tiến bộ tại lúc trước mình làm được bây giờ mình làm nhiều hơn mới tiến bộ được. Muốn làm nhiều hơn mình phải cản trở, nó phải cản trở nhiều hơn mới mạnh hơn được. Okay, so far so good. All right. No. So this is why it's difficult to teach the proper Dharma Mahayana to the worldly people. Bởi vì dạy cái Phật pháp cho người thế gian rất là khó. Because the way we're conditioned to is to avoid hassle, to avoid trouble. Tại người thế gian cách quý vị được huấn luyện là tránh cái sự khó khăn. Okay, avoid difficulties. Mahayana training is we look for difficulties. Cái đại thừa chúng ta tu là mình tìm cái khó khăn, tìm cái chướng ngại. Why would you want to sit in full lotus? It's nonsense. Tại sao quý vị ngồi kiết già làm cái gì? Cái thế nó không có tự nhiên. It's not natural at all for you to sit in full lotus. Okay? That's because we're looking for trouble. Mình đang kiếm cái khó khăn. Okay? We asking you to do something that you cannot do. Chúng tôi huấn luyện quý vị bằng cách làm, nhiều quý vị làm một cái quý vị không thể thường ngày mà làm được. Okay? So, yes, sir. Master, in your book I'm reading, you talk it's difficult to cultivate in the Saha, where there's lots of illusions and external forces working against us. It's not the Western blissful land where the goal is to cultivate and then leave the cycle of reincarnation. That's right. And you say that's why it's possible for regression in this world. Yes. How do we know the difference between regression and progression if progress is more difficult each step? Yes. Okay, good question. Oh, by the way, you have a complimentary Pure Land handbook, which is ready already. I'll give you two. One for yourself. You put in the living room, one for in the bathroom. Just in case you get bored. In the living room, I mean. It's a good question. Câu hỏi. This is what happens. That's the problem with teaching Americans, Caucasians. They ask tough questions that you don't really have an answer for. Dạy mấy người da trắng khó dạy, tại vì họ hỏi toàn mấy cái hỏi hóc búa không. Hỏi lên cái xứ này quả Ta Bà tu rất là khó. Ok, nên đi cõi Tây Phương Cực Lạc, tại vì tới Tây Phương Cực Lạc sẽ luôn luôn tiến bộ, không bao giờ thụt lùi hết đó. Còn cái quả Ta Bà này cái vị tu cái bị thụt lùi hoài. Ok. Thầy không biết hỏi gì ở đây sao tôi biết là tôi tiến bộ, tôi thụt lùi. How do you know? That's the insurance. How do you know you're progressing and you're not regressing? No? Okay, you don't know. Yes, sir. Maybe if you're cultivating consistently, but you're having a lot of problems, then it's a good sign. If you're not cultivating and you're having problems, then it's more likely you're regressing. Can I rephrase the question? How do you know, how can you progress and make sure you're not regress? That's what you're driving at, right? You really don't care whether you know or not, right? Whether you progress or regress, what's the big deal? The main thing what you're driving at is you want to know so that you continue to progress and not regress. It's your intention, right? So you could turn the question to change the question to modify it, paraphrase or saying, how do I make sure that I progress in my cultivation in the Sahara world, right? That's another way to look at the question. Mình có thể nói, nếu mà nói mình biết tiến bộ thụt lùi chỉ là biết thôi. Cái quan trọng ý của này muốn nói là làm sao ông tiếp tục tiến bộ mà không có thoái bộ. Cái đó mới là quan trọng, biết là làm cái gì, right? So how do you know?
What do you do? Just keep cultivating. Yes, sir. Thưa thầy là khi mình ra khỏi tòa này là mình có những điều mà mình không có muốn mình cứ xảy ra cho mình hoài. Nếu mà mình không có tu, mình không có biết cách đó, thì mình rất là giận dữ, là thất vọng, là đau khổ, nó đã làm cho mình đủ thứ đó. Mà khi mình biết pháp, mình biết thực hành, thì khi sau đó những cái khó khăn khác nó tới, mình coi như trẻ con, mình rất là sao đến đây mình trẻ con, mình coi chuyện đó mình quan trọng, mình chửi người ta, mình đánh người ta, chuyện đâu có đáng gì đâu. Nên càng ngày mình thấy mình càng chịu chạc hơn, càng ngày mình càng đối phó với nguy hiểm, những khó khăn nó dễ dàng hơn, thì đó là tiến bộ nó đẹp rồi. He says, in terms of knowing that you're able to handle your adversities, your troubles and difficulties better than before, more effective than before, then you're making progress. Okay? Now, this kind of question is very difficult to answer. It's very dangerous to try to answer this question. You go, anyway, this is why I don't bite it. That's why I said, can I change the question to something else? Okay, cái câu hỏi như vậy nó nguy hiểm lắm. Quý vị trả lời không được. You cannot answer this kind of question. Okay, either you answer it, then you're not thorough, you leave a lot of holes, and you don't answer, they laugh at you and say, you are just some stupid Vietnamese who cannot teach us Americans. Okay, so either way you lose. Okay, that's why this is why I'm showing you how to deal with these kind of difficult questions. Re-paraphrase it to something you can handle. You like a text? Clever, huh? Yeah, that's what happens when you're weak and you have no wisdom. Thầy nói cái gì trả lời mấy câu hỏi nó nguy hiểm lắm mà tại trả lời không được. Cái câu hỏi này trả lời không được, tại trả lời không được người ta cười mình nó không biết vậy mà lo đi dạy. Ok. Thành ra thầy chỉ cái việc cái mảnh đó là mình đò mình chuyển câu hỏi thành một cái câu hỏi khác mình có thể trả lời được. Phải anh Kim Điền. Như vậy mình đỡ mất mặt. Chánh pháp mình đỡ mất mặt. So at least the proper Dharma will not lose face. Yes, text. Well, there's another reason you need to do that. A lot of questions have an inherent trick in them that no, it's a real good question. It's a sincere question. That's why it's difficult. If it's like the other guy, excuse me, the other guy who the other day came, last month came, he said, he asked a series of stupid questions. I said, you don't know what you asked me about? I don't want to answer you. Okay, that's fine. Because the guy is only here to cause trouble. But for a guy who's here to learn, even though he asks stupid question or difficult question, doesn't matter. You look at him and say, I'm not sure I can really help you. And that's where it's difficult, because they want to learn and you're not able to really meet the needs. That's why it's difficult. That's all. I'm not afraid of a hard question. I'm only afraid of sincerity. I'm only afraid of people who want to learn. I know Trang is more concerned about giving the right answers. I don't care for right answers. I'm only worried about helping people. Okay? And if people want to debate us, it's very easy to deal with them. Okay? But the people who really want to learn, that's when you're in trouble. You say, am I worthy to teach this person? Can I really help them? Okay? Thầy nói cái gì nghe, bởi vì thầy nó khó lắm. Tại những người thế gian Pháp như cô Kim Điền, cô nói là ông này trả lời đúng, ông này trả lời, ông thầy này trả lời sai. Okay? People like Kim Điền, he says, this master's question answer is very good today. And it's better than last week. Okay? And so on. And this is what my co-host, the TV co-host looks at me all the time and says, wow, master answer is so good this week. I say, please. And that means that if it's that good this week, what happened next week? I have to improve on that? It's too much pressure. You see? So it doesn't work. Okay. So people that were expected to be good and to keep on outclassing yourself, improving on that. It's never intentional of a teacher to do that. The intention of the teacher is always, how can I help this person better than the last week? It doesn't matter if he appreciates it or not. Whether other people appreciate it or not is irrelevant. Am I doing more for this person
and the last time. That's the difficulty, not the approval. Okay? Thành cái khó khăn người thầy không phải là được người ta công nhận ông thầy giỏi, đó là cái chuyện quá thế gian pháp, quá tầm thường. Cái khó khăn ông thầy làm sao mỗi ngày mình giúp người ta tiến bộ thêm một tí nữa mới là xứng đáng. Okay, yes sir. So yes, Tex, did you have a comment? Okay, so the question still is, how do I make sure I progress? Because if you try to answer him, how do I know I'm making progress? How I know I'm not making progress? To try to answer the question is not enough time. Quý vị muốn trả lời câu hỏi mà làm sao tôi biết tôi đang tiến bộ, làm sao tôi biết không tiến bộ, tôi đang thoái bộ. Quý vị bỏ thì trả lời câu hỏi đó, quý vị sẽ không bao giờ đủ thời giờ trả lời hết. I assure you, that question has, the answer to that question would be limitless. Cái câu hỏi nó không thể nào trả lời được. You agree or disagree? This is why this guy is dangerous. He comes and, you know, he waltzes in and says, "Can I ask you a question?" I'm only my second lecture here today. If I ask the wrong question, you know, forgive me, but... Có cái kinh nghiệm này. Cái Phật pháp mình nó như cái thuốc để chữa bệnh. Phật tới đây là đem thuốc để cho chúng sanh chữa bệnh tốc độ của mình trên đời này. Thì con có kinh nghiệm là con làm chung với những người da trắng, họ không có biết pháp của mình, thậm chí họ tin con những cái gì các bò họ nói với con, thậm chí họ muốn đánh và giết giám thị nữa, tại vì họ bất mãn với giám thị. Thì trong lúc mình làm họ tâm tình, họ mình dùng Phật pháp mình nói thì họ lại chuyển được và họ lại thân với mình, từ đó mình dạy họ. Thì như thầy nói nó đúng, phải có thời gian, nhưng mà cái pháp Phật là dầu pháp tại thừa tiểu thừa gì Phật, ví dụ như muối này, muối biển muối gì cũng mặn, thì pháp Phật ai uống vô là người đó giải thoát nên ít nhiều. Nên khi mình thấy mình điêu với những đau khổ những khó khăn mà mình được thì là đó đang tiến bộ rồi. Như năm 2008 con coi thông báo lúc mà con tiền thì con nằm để coi tờ báo, có một người Mỹ họ người mất giống. Mày thấy ông già lộn xộn không? Thầy nói chỉ dạy ông chỉ trả lời 4 câu thôi, không được quá 4 câu. Ông nói câu thứ 7 rồi. This is what happens to an old monk who knows so much. I teach them when you give an answer, no more than 4 sentences. He used several sentences already. He's still not. He's just barely started. Con trả lời con chết rồi. You see, that's why I tell you, if you ask him, you try to answer this question, you dead. Yeah, that's sure, because you don't. Thấy khó trả lời. You see how difficult it is? If you need more than 4, you're in trouble. That's how difficult the question is. Thấy không? Thầy nói rõ ràng đó. Thầy dạy người ta hỏi mình cần hơn 4 câu là mình chết với người ta, mình thua người ta rồi. Okay? That's why I told you. I started reading the author of the Blue Cliff Records, which has a collection of the all the most important Hoa Tổ Chan meditation topics in a Chinese tradition. That's how scary it is. Okay? This guy, he collects the best Hoa Tổ that the Chinese has to offer, the Chinese master has to offer. He's how scary it is. He's very famous. Ông thiền sư này, ông xòa một sách là 100 cái công án của cái tham tòa đầu. Hoa Tổ is known to be one of the hardest Chan Dhamma doors there is. Cái tham tòa đầu là một cái pháp môn tu thiền bên thiền tông mà ngoài này họ coi là thường hạng mới dám tu. Only the super sharp roots people can cultivate the Hoa Tổ. Đạo nổi tiếng bên thiền tông nổi tiếng là cái tham tòa đầu, những người mà đại căn cơ mới dám tu được. Okay? And this guy collects all the major Hoa Tổ there is. Ông này ông soạn sách mà toàn những cái tham tòa đầu mà cao siêu nhất. Okay? This is his level. Trình độ ông cao như vậy đó. Okay? So I started reading his book. Thầy bắt đầu đọc cuốn sách dạy thiền và he started teaching Chan. I said, wow, let me grab this. Okay? Thầy đọc cuốn sách đó.
And then he you know, his teaching is so advanced, so wonderful. Đọc sách rất là tuyệt vời, tại ông dạy toàn những cái bài pháp cao siêu dễ sợ. And then it comes towards the 20 pages into the book, he says, one of my successors asked me this, came to ask for instructions before he leaves. Okay, ông mới kể vào cuốn sách khoảng chừng 1/4 cuốn sách đó, thì ông mới kể, ông thiền sư mới kể, tôi có một cái người đệ tử của tôi đó tới học với tôi, ok, và muốn từ giả tôi mà đi, xin tôi một cái bài pháp trước khi mà ra đi. Thành về tôi mới dạy họ. This is what I taught him. First paragraph, second paragraph and third paragraph. 3 cái khúc. Bài học có 3 cái khúc luôn. And I read that, I said, oh, it's obvious. Why? More than 4 sentences. Ngay ông thiền sư cũng bị cái bệnh đó luôn nữa. Trả lời người ta mà cần 4 câu thì quý vị chết. Okay? If I ask you a question, you cannot give me an answer within 4 sentences, you're dead. I'm done with you. Hiểu không? If you really know what the answer is, what to do, why do you need 4 sentences? Let me ask you. You could say yes, no, right? Why do you need 4 sentences even? Mình biết á, mình đâu cần đến 4 câu nữa. Tức con mình chưa trả lời được. See, I rest my case. You still cannot answer his question. That's why I don't answer his question, because I do exactly the same thing. I wouldn't use more than 4 sentences. So I change the question to something else. Thầy cũng bị kẹt nữa, tại mấy thầy mà trả lời như ông này, thầy cũng phải cần hơn 4 câu thầy trả lời mới xong. Có một câu con nói được là thế này. I know, he said, can I do 1 sentence? He doesn't give up. Very good. Okay, nói gì? Come back and bring your something. Đồng hành. Sutra, the toilet. What? That's it. Come back and bring your something. Đồng hành. If don't believe, I'm just. Như điều người ta đang tiến bộ mà thối bộ sao có liên quan tới cái đó? Because if we explain, people don't understand and don't believe. So, throw the trash can, throw the toilet. You're not helping. He said that you have no compassion. Because we want to. I set you up already, I set you up already. This guy asks in sincerity. He really wants to know. He's not trying to cause problems. And if you say, I don't care, then you have no compassion. This is why you can't win. You don't answer, you have no compassion. Because you say that people don't believe in force. How even if people don't believe, you still must have compassion for them. Okay. You see, now Xianjie is not impressed. Mi ông thầy nói, see, this guy has no compassion whatsoever. How can you throw people away? Làm sao bác bỏ ta đưa? That's why I want to explain. Okay. Frankly, there are many criteria for you to know when you're progressing, as well as countless criteria for you to know when you're regressing. It just takes too long to explain. Okay? Thiệt ra phải trả lời như vậy này. Thành thật nói ông nghe đó. Nếu nói cho ông á, mà nói những cái lúc nào ông biết ông tiến bộ được, nó có nhiều vậy sao? Có nhiều cái tiêu chuẩn. Ngược lại, khi mà ông thoái bộ, ông có rất nhiều tiêu chuẩn. Thành nói không xong, nói không đủ thì giờ. 4 câu. I give you 4 sentences to answer him without answering. Thì dùng 4 câu mà không trả lời, mà trả lời ông mà không trả lời. See? But I can answer you what you can do to continue to make progress and not regress. Nhưng thầy có thể trả lời cho ông làm cách nào để mà tiến bộ mà không thoái bộ.
Làm chứ không phải là biết. You should know what to do. Knowing what to do is more important than knowing. Okay? Cái biết cách làm nó quan trọng hơn là biết. Agree or disagree? Okay? That's how you answer it. I play with him a little. I play all you a little bit to humor it, to wake you up. But this is how you answer it. Okay? Hồi nãy thầy đùa cái vị, nó thay đổi câu hỏi này, thầy phải đùa giỡn cái vị để cái vị tỉnh lại. Chứ còn thiệt ra ăn trưa nó no quá. You know, after eating full lunch, all these good food, you don't feel like listening to Sutra. You'd rather doze off a little bit and feel better. And that's why I joke with you a little bit. But this is how you answer. Okay? Nó trả lời như vậy đó. Okay? It's respectful. And underneath the respect is compassion. You don't just... There's no compassion in rejecting people. Even if they don't believe. Okay? There's no compassion. It's not right. Mặc dù người ta không tin mình không có được bác bỏ người ta, kệ người ta. They don't believe, it's okay. They don't believe you now, they will believe you later. Họ không tin bây giờ, lần sau họ sẽ tin. Lần sau không tin, lần sau nữa họ sẽ tin. And next time they don't believe, it's okay. Following time they will believe. So what's the big deal? The truth doesn't have to change. Cái sự thật nó không cần thay đổi. Okay? The truth helps. It will never change. Sự thật nó sẽ giúp đỡ cho họ. Okay, so what do you do to make sure you progress and not regress? Tràng, what do you do? Kim Điền, what do you do? Now Kim Điền is thinking. She said, that's an interesting question. Huh? What do you do? The Chinese. Tamiang. Chấm bạn.根据佛的教导，什么该做，什么不该做。如果可以做的，应该去做。那如果自己做不了，那就是不能够进步。Very good. 3 sentences. Better than answer my question. Very good. Cái này nói tiếng Tàu trả lời 3 câu, mà dù chưa trả lời thì không được, nó giữ 3 câu là giỏi rồi. You have to learn. Okay? People ask you, no more than 4 sentences. Nhớ như vậy, giảng pháp mà nghe không được dùng quá 4 câu. You really understand. You only need less than 4 sentences, fewer than 4 sentences. Clear? Okay? Okay. Thưa thầy, theo con nghĩ là khi mình đưa ra cái năng này nó phức tạp lắm, tu cũng rất là khó, nhưng mà ăn thua mình thôi, để cho mình quyết tâm đi. Mình tu tất cả khó khăn mình đặt bỏ, mình cố gắng mình áp lực cũng tu được thôi, cũng là tiến bộ cho nó được đưa ra ăn thua mình thôi. 5 sentences, 5 câu rồi. It's not bad, you know, 20% off. You know, so it's okay. Yes. Anyone else? Ai trả lời được không? Yes. Yeah, thầy như thầy nói là trả lời thì có là sao thì vô rất là khó trả lời, tại vì nó có rất là nhiều cái tiêu chuẩn. Nhưng mà theo cái ý kiến của con thì có thể nếu mà mình nghĩ tới cái sự tiến bộ đó là một cái sự thành ra có nghĩ là tiến bộ không, mình không cần thiết ở những phần, nhưng mà mình thực hiện được là tu. Excellent. 4 sentences. Đúng 4 chắc 4 câu. Đúng. Giỏi. It's better. Muốn trả lời không? Không. Kim Điền con. Your turn, Kim Điền. Now he's awake. Now he's coming to him. He knows that. Very good. 2 sentences. I don't translate because it's okay. Yes, sir. Why?
What do you know? Think about it. Cô này có trả lời không? Don't be attached to it. Yes, sir. Hey, it's intrinsically very hard for us to tell, so the best thing is to trust your good knowing advisor. Mình không biết thì mình tin thiền tri thức. Mireya, agree, disagree? Muy bien. Huh? And this is the secret of Chinese approach. This is the secret of Mahayana approach. Cái đại thừa mình chừng nó thôi. Mahayana. How do you cultivate Mahayana? Làm sao cái vị tu đại thừa bây giờ? You follow your good know advisor. Theo cái người thiền tri thức. And don't quit. As long you're able to hang on, you're making progress. You cannot regress. Nó dạng gì như vậy? Cái vị chỉ cần đi theo thiền tri thức mà không bỏ cuộc, cứ ôm nó thôi, thì không cách nào mà thụt lùi được hết. You cannot regress. Okay? And this is contrary to the Western education, Western thinking. Cái người óc người Tây phương không nghĩ như vậy. Okay? Western always, I got to approve, I got to agree. Okay? Cái người Tây phương á, người ta nghĩ là tôi phải đồng ý. Okay? Tôi phải coi nó là đúng, tôi mới theo được. I cannot follow unless I agree with it. Okay? Mahayana is so profound, you cannot possibly agree or are able to comprehend everything you taught. Therefore, that's why you quit. Cái đại thừa đó, nó sâu, nó rộng, nó độ quý vị không thể nào hiểu được hết tất cả, thành ra quý vị nản mà bỏ cuộc. Okay? That's why in order all you have to do is not to quit, no matter what. Thành quý vị chỉ cần đi theo thôi, mà không được bỏ cuộc, là sẽ luôn luôn sẽ tiến bộ, then you progress. Tại vì người Tàu đó, người Hoa, bây giờ người Hoa, phát người Hoa là đi tìm người thiền tri thức. What happened is in a Chinese handbook, which I write, it's from the Chinese Dharma, my Chinese master, because I'm true to my claim. It's his Dharma, not mine. He says, find a good knowing advisor. Okay? Thì trong sách đó thầy nói, cái pháp của Ngài Tiên Hoang và pháp của thầy, it's nothing that's mine. Okay? It's 95% his. 95% của Ngài Tiên Hóa rồi. It's the training of the Wei Yang lineage. The way I see it. Cái đó cái nền tảng, that's the foundation of the Wei Yang lineage, Chan school training. Cái đó là cái nền tảng của cái dòng quy ngưỡng, cái huấn luyện như vậy đó. Okay? Okay, so what what my master says is that, according to Chinese tradition, is find a good know advisor. Đi tìm, đi tâm sư. The Chinese is very clear. They look for a teacher. They don't look for temple. They don't look for dharma. They don't look for anything. They look for a teacher. Look for a person. Họ kiếm không phải chùa, không phải pháp, mà kiếm một cái người. Is it clear? You find a person. You find a teacher. You find a wise person. Not a temple. Okay? Not the name. Okay? That's what the Chinese says. That's what the Chinese secret, the cultivation, the wisdom of cultivation, the highest wisdom, Chinese wisdom is that go find a good teacher.
Thành cái tinh hoa của cái Phật giáo người Trung Hoa đó là tìm thiền tri thức. Is it clear, Mireya? Okay. What they leave out is what? Họ không nói là cái gì? And I see their Chinese making mistakes one after another. Rồi tôi thấy những cái người bên Trung Hoa đó, lịch sử cái thiền tông người Trung Hoa, những cái vị đó họ làm lỗi lầm. Okay, they make a mistake. What mistakes is that? Would you like me to tell you? Why we turned into a chant, American chant, no longer Chinese chant? What mistake did they make? Let me tell you. Để kể thêm một cái chuyện này. There is a chant master called Wan Si. I don't know what the Chinese characters are. Just Wan Si. Okay. Thì có một cái vị thiền sư tên là Wan Si. Thầy biết cái chữ Tàu nguyên văn ông là gì? Thầy kiếm chưa ra. I don't have time to look for it. Not now. Okay. In the future we find it. He's been cultivating chant, đang luyện thiền rất nhiều năm under Liễn Chi, đang tu thiền dưới trướng của ngài Lâm Tế thiền sư. Liễn Chi is one of the two lineages that I inherit from my two teachers. The Wei Yang is from a Chinese teacher, Liễn Chi is from a Vietnamese teacher. Two bloodlines that I inherited. Thì cái dòng máu của thầy nó có hai cái dòng máu. Một cái dòng máu là quy ngưỡng của ngài Tiến Hóa, cái dòng máu Lâm Tế của ngài Mẫn Giác. Okay, is it clear? So I have affinity to these two dharmas, and có cái duyên với hai cái pháp này. Okay. Now, Liễn Chi is the founder of the Liễn Chi school of chant in China, which later became Rinzai. The Japanese went over to China, brought it back and called it Rinzai. Okay. Thì người Nhật á, qua bên người Trung Hoa học nghề xong trở về Nhật, gọi nó là Rinzai. Okay, it's Liễn Chi. So Master Liễn Chi is a very, very famous master, a very one of the best teachers. Thằng ngài Lâm Tế thiền sư là một cái vị thần thiền sư mà giỏi nhất một cái vị thầy có được. Okay, and so this chant master Wan Si trained under him. Okay, thành cái ngài thiền sư Wan Si này, Wan Si này tu với dưới ngài Lâm Tế rất nhiều năm, for many years. Then he one day says he quits, nó bỏ cuộc. He went over, bỏ đi. Went over to another famous chant master, bỏ qua tu một cái vị thiền sư khác rất nổi tiếng. Happened to be Mo Shan, tên là Mo Shan, núi. Mo is a name of a mountain. Shan is a mountain. Mo Sơn, you know. Okay. I don't have the Chinese characters, so I cannot give you the exact Chinese names. Okay. Mo Shan. So he went over and presented himself to the great chant master. Thì tới gặp thiền sư. And you know what happened? Mo Shan is a woman. Thì lúc đó thấy cái thiền sư Mo Shan này, Mo Sơn này là một cái người đàn bà. Who happened to be enlightened. Thì cái người đàn bà này đã giác ngộ rồi. Vicky chị, yeah. The feminist in Vicky, that is. And he met with her, and then of course he's being a chant master. Back then the Chinese think it's better to be enlightened master under an unenlightened student under enlightened master than being an enlightened student under an enlightened female chant master. Okay. Hồi xưa bên Tàu người ta có quan niệm rằng chẳng thà mình không giác ngộ nhưng mình tu với một cái vị thiền sư đàn ông mà giác ngộ rồi nó tốt hơn mình không giác ngộ, mình giác ngộ mà tu với vị thiền sư người đàn bà. Okay.
let me rephrase it for you in English. It's better, back then they believe that it's better for you to be an unenlightened student under an enlightened male child master than become an enlightened student under a female enlightened master. Okay? That's Chinese for you. Vietnamese is much classier than that. We don't study at all. Okay, so so this guy came over. So once he came over and said, and he didn't even he came. So you're a woman? This is what's so special about you? This kind of attitude. Then tới vào cái thái độ hơi kinh khi một tí. So Moshan asked he came, and so Moshan asked her attendant. He says, "Is he here as a tourist or is he here to seek Dharma?" Thì cái bà thiền sư Moshan mới nói là hỏi người bên cạnh đó, hỏi cái người trí giả đó, người sư trợ trí giả hả? Thị giả hỏi là cái ông kia đó tới đây để làm du khách, là ông tới đây để mà cầu pháp. So once he heard it, no, I'm here to seek the Dharma. Thế cái thiền sư Quang Si mới nói là không, tôi tới đây để mà cầu pháp, để thỉnh pháp. So Moshan says, when you came here, did you leave the Dharma outside the temple, or did you bring the Dharma inside the temple? Thì cái thiền sư Moshan mới nói là ông để cái pháp ở ngoài chùa hay là ông đem pháp vào đây? So the meaning is that why is so arrogant? Tại sao mà cái pháp mà cái gặp người mà phương trường mà không đối xử người ta đàng hoàng? Why can you meet, what she means, how can you meet an abbot and not pay respect to an abbot the way everyone, there's a protocol? Okay. So the one she says, is it where is the monk abbot? Hỏi là thầy phương trưởng ra sao? Okay, how is the male abbot? So Moshan says the abbot is neither male or female. Thì ngài Mô Sơn mới trả lời là cái người phương trưởng cũng phải nam cũng phải nữ. Okay, so once he became impressed with Moshan, thì cái ngài thiền sư Quang Si nó lại không đấu khẩu, thua ngài Mô Sơn, thành ra chịu thua, quỳ xuống là sẽ xin học pháp. So eventually once he kowtowed to Moshan and say, "Oh wow, you are such an enlightened master. I admire I really admire you. I like to learn from you." And he stayed with Moshan for 3 years. He became enlightened under a female Chan master. Cuối cùng ngài Quang Si mới chịu thua đấu khẩu thua, mà mới xin cái lòng kính phục và xin đầu quân với ngài Mô Sơn, cái bà Mô Sơn thiền sư đó để mà học. Thì sau khi tu với ngài 3 năm á, thì ông Quang Si được giác ngộ. So he says later he became a very famous Chan master himself. Sau này cái ông Quang Si đó cũng nổi tiếng, thiền sư rất là nổi tiếng. He says, I owe Lin Ji half of my teaching. Nó nói là tôi nợ cái ngài, tôi đổi ơn cái ngài Lâm Tế một nửa của cái trí hệ của tôi. And I owe Moshan the other half. Tôi nợ cái bà Moshan cái phần thứ nhì của cái trí hệ của tôi. Okay? This is what happened to that. And then you read a lot of these Chan masters. Là cái vị đọc những cái câu chuyện, những cái vị tiểu sử, những vị thiền sư khác bên lịch sử người Trung Hoa. This happens a lot. They find a good no advisor and they quit. They go find next one, find next one, find next one.
Okay, what they don't realize, they keep on regressing. It's the first one that's the best. They always keep on searching. Okay, and this is where the weakness in the Chinese approach. Cái này là cái yếu điểm của cái người Trung Hoa, là ta cứ đi tìm hoài, tìm tòi hoài. Okay, that's wrong. Cái đó là sai lầm. Why is it? Why is that? Yes. Because you think you know that. You think you know the first master that you go to isn't good enough. Because you quit. Tại vì bỏ cuộc. You quit. You failed the test, that's why you quit. Cái vì thi rớt, thành ra bỏ cuộc. I feel, personally, I failed as well. Cá nhân thầy cũng bỏ cuộc nữa. I quit as well. So I knew my wrong ways in the past. Trong quá khứ, thầy sai lầm. I quit. Okay? I quit on my teachers. Thầy bỏ cuộc với ông thầy. That's a big mistake. You don't quit. Không có được bỏ cuộc. Okay? Do not leave until your master tells you to. That's what the Chinese don't teach. Cái người Tàu không dạy cái bài học đó. That's wrong. If I knew, I wouldn't quit. Hồi đó thầy biết thầy không bỏ cuộc đâu. I'd be much better monk nowadays. Shakyamuni Buddha did not quit until he realized his teacher is no longer as good as he is. His teacher is not better than he is. Quý vị biết không? Ngài Thích Ca Mâu Ni, Ngài khi tới học những vị thầy đầu tiên đó, Ngài sẽ không bỏ cuộc. Chỉ sau khi Ngài thấy rằng người thầy của Ngài không hơn thầy nữa, không hơn Ngài nữa, thì cái ý nghĩa là bằng nhau, không có dạy được gì thêm được nữa, Ngài mới bỏ đi. The only exception is Shakyamuni Buddha. When he realized his teacher is no better than he is, that's why he left. That's the only exception. Otherwise, take the Buddha's example. Don't quit. Theo cái gương của Phật, đừng có bỏ đi là sai lầm. I would teach you American Chan students, Mahayana people in America. Thành ra muốn dạy cho những cái vị mà học đại thừa ở xứ Mỹ này. Don't do like I did, the way the Chinese do. Theo truyền thống người Hoa, cứ tìm thầy, that's wrong. Cứ tìm truyền thống mà tìm thầy là sai. Okay? You find a teacher, you hang on until they kick you out. That's American Chan. Cái truyền thống đại thừa bên Mỹ là phải khá hơn như vậy. Mình tìm được người thiền trí thức rồi, mình không bao giờ bỏ cuộc cho trừ khi mà thiền trí thức đuổi mình đi. Why is that? But no advisor will not keep you if he can't help you anymore. Cái người thiền tri thức mà chân chính đó, không bao giờ giữ mình đâu, nếu như ông ta không giúp mình được nữa. The question you should ask now, how do you know that this is really a good no advisor? That's another question that I can't answer. Có người có thể muốn hỏi ngay, nhưng cô Kim Điền sẽ muốn hỏi thầy ngay, làm sao thầy biết cái người thiệt sự là người thiền trí thức? Thầy nói cái đó một câu hỏi khác mà thầy trả lời cũng chưa được nữa. Okay? Does it matter? Cần biết không? Quan trọng không? You don't worry about your good no advisor, you worry about yourself. You don't quit first. Đừng có bỏ cuộc trước cái đó. Don't quit.
And if you really want to know, the people who you can ask. Don't ask your teacher, ask these people. Okay? Thầy trả lời cho quý vị nghe. Nếu quý vị mà không biết người thiền tri thức là nên theo là không, đừng có hỏi mình, đừng có hỏi ông thầy. If you don't believe, don't ask me, don't ask yourself. Ask people who have real wisdom, not you. Quý vị đâu có trí huệ đâu mà đòi cái đòi biết hỏi những cái người biết hơn quý vị nè, hỏi Phật, hỏi Bồ Tát này mới hỏi, chứ còn hỏi mình làm cái gì? What do you asking yourself? What do you know? Does that help? So I answer to your question. How do you what can you do to make sure you progress, you don't regress? Nên tôi sẽ nhắc lại quý vị cái vấn đề làm sao mình có thể cần làm cái gì để mình tiếp tục tiến bộ, mình không thoái bộ. Very simple. Find a good no advisor and hang on. That's it. One sentence. Thầy trả lời cho. Cần làm cái gì? Tìm thiện tri thức và bám vào, đừng bỏ cuộc. Because the good no advisor will do things to discourage you. Good no advisors don't want to hang on to you. Người thiện tri thức nó có ôm quý vị làm cái gì? Yes? Does it help? And again, if in case you're unsure, pray to the Buddhas and Bodhisattvas and says it's the same thing. I really want to learn. What should I do? Mà cái gì mà còn thắc mắc mà không còn thắc mắc nhiều nữa thì cầu khẩn Phật Bồ Tát, người ta biết. Cái vị thiền sư thành tâm, các ngài sẽ chỉ đường cho. If you're really sincere, they will show you the way. It's much better than asking yourself. Hay hơn là tự hỏi mình nhiều. Better than trusting yourself. So far, so good? Okay. All right. Can we go back to the slides? Okay. Can we speak Dharma as per text criteria here? Mình bỏ hơn tiếng đồng hồ nói chuyện tầm bậy tầm bạ không? Okay. So here's what happened again. The theme is that the ego is so we need to get rid of the vestiges of the shadows of the ego casts. Okay, over time, over many lifetimes. Nên thầy nói tu là phải gạt cái ngã, xong rồi gạt những cái bóng của cái ngã nó từng tạo ra từ bao nhiêu kiếp rồi. Bởi vì cần rất nhiều thời giờ. That's why it takes a long time. Okay. In particular, it's important to learn to investigate sutras. Chuyện khác nữa, quý vị phải nghiên cứu kinh điển. The sutras provide you with the road map on the right directions. Thì học kinh điển để quý vị thấy được cái địa đồ, biết cái hướng, mình có thể định hướng được đi đúng là mình đi sai. Okay. For example, cái địa đồ nó quan trọng để quý vị biết cái hướng mà đi. Ví dụ, okay, going back to slide 59, chấm 59 as I promised. Okay. Each level of your progress, each milestone, okay, are very, very clearly defined in the sutras. Mọi cái quá trình quý vị, mọi cái trình độ quý vị, nó rất là rõ ràng khi quý vị nghiên cứu kinh điển. It's described very clearly in the sutras. So if you know the roadmap, you know the description
of that cities, of those places. Then you know when you get there. Hopefully. Okay? Quý vị biết cái địa đồ, biết cái hình tướng của cái chỗ đó thì quý vị tới, quý vị mới nhận ra được chứ. Furthermore, you know how to get there. Okay? Quý vị biết in all the Sutra explanations, okay, lies the instruction on how to get to those places. Trong tất cả những kinh điển mà Đức Phật giảng, các tổ sư giảng, họ đang giảng cái phương pháp để mà tới đó. They show you the way how to get there. Okay? So for example, on slide 59, dạng như tới tấm 59. Okay? Okay. Bullet number 2. Okay. If you possess virtue and learning, see, learning is from study of sutras, of the theory, of the principles behind it. Nếu quý vị có đức và cái trí huệ và cái học vấn, okay, học vấn này là học từ cái kinh điển, học cái giáo lý ra. Okay. Then you understand that the ego are made up of the 5 skandhas. Okay. Là quý vị thấy rằng á, cái bản ngã mình á, nó gồm những cái ngũ uẩn nó tạo ra. And these 5 skandhas are impermanent. Và quý vị quán rằng thấy rằng cái ngũ uẩn này nó chỉ tạm bợ thôi, nó vô thường. Okay. Impermanent, remember. Okay. This is the key. This is as per Heinz Meyer request. Okay. Theo cái ông lần trước hỏi, the last time 2 weeks ago. If you contemplate the 5 skandhas, nếu quý vị quán cái ngũ uẩn as impermanent, là vô thường, it doesn't last forever. That's what impermanent means. Bound up with suffering, nó là khổ. Okay, and void of self, mà nó vô ngã. Then you reach something the Hinayana calls seshut, the first stage of seshut. Nên quý vị sẽ đắc được sơ quả A-la-hán, thánh quả của bên nguyên thủy. Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you do that, this is the method for you to certify the first stage Arhatship. Nếu quý vị thấy được cái này là quý vị sẽ đắc sơ quả A-la-hán ngay lập tức. This is what happened to, as I said, the last lecture, to the Buddha disciple. Đây là cái ngài Kiều Trần Như, in particular Ashnata Kondinya. He saw that. Ngài Kiều Trần Như thấy được cái này khi nghe Phật giảng pháp. When the Buddha spoke the Dharma to Ashnata Kondinya, Ashnata is Sanskrit for the first one to awaken. Ngài Kiều Trần Như là cái người đầu tiên, cái tên đó, người đầu tiên mà thức tỉnh. He saw that the 5 skandha, cái ngã mình, your ego, you yourself, is impermanent. You're gonna die. Okay? Cái vị là vô thường, cái vị sẽ chết. You full of suffering, cái vị là khổ. So what's the big deal? Why are you so attached to yourself? Tại sao quý vị chấp trước dữ vậy? And there's no self. That you cherish so much is actually not real. Okay? He's certified to Arhatship.
First stage Arhat. There's no one who's suffering right now. When your legs are hurting, all you have to say to yourself, I'm not hurting. There's no self who's hurting. It's that simple. Ngồi chân nó đau, cái gì chỉ cần quán là không có ai mà đau hết. There's no one who's suffering at all. There's no one whose legs is suffering at all. That person is not real. The suffering is not real. Cái khổ là nó giả. Cái chân nó đau là cái giả. Cái người mà nghĩ mình đau là cái giả. Then you certify two stream mantra. Quý vị chứng vào nhập lưu. Yes? Questions or comments? Easy. Nó dễ như vậy đó. In order for you to become to certify to sagehood, Vicky, that's all you have to do. Nó giản dị như vậy. Muốn chứng thánh quả, chỉ cần làm như vậy là chứng thánh quả ngay lập tức. You're not impressed. You know, when I was cultivating, I would die to find a way to do it. Okay? Hồi đó mà thầy bắt đầu tu đó, thầy là kiếm đủ vàng phương cách để tìm một con đường để mà đi, để mình tiến bộ, mình chứng quả. Now I tell you these things. Thầy nói cái gì thì tên bơ, khinh thường vậy sợ. I couldn't ask anyone. I said, okay, so first stage Arhat is so important. What can I do? What is there a pathway? Con đường là cái gì? Hồi đó thầy muốn biết con đường làm sao mà làm gì để mà tới cái quả đó. Không ai nói trả lời hết. No one answered me. I'm telling you, this is all you have to do. Chỉ làm như là tới thánh quả. Yes? Thầy, ví dụ mình thấy các pháp vô thường rồi. Ví dụ bây giờ mình đang lại, mình nói mình làm 108 lại, thì mới lại thứ nhất mình cứ xả xuống, là nó xuống, nó cũ, nó chờ cái hai mình vừa lại cái là nó sắp sửa xuống, cái thứ ba lên nó liên vô thường liên tục luôn. Mình đang chấp là thấy đang hiện bây giờ, ngay bây giờ nó xuống liền, nó cũ liền. So let's be real. What does it mean? All these three criteria. Ba cái này nghĩa là sao? What does it really mean? Nó liên tục nó đi. Huh? What does it mean? Okay, let's say you sit there and your legs are hurting right now. Chẳng bây giờ quý vị ngồi đó, chân nó đau. Okay? Your legs are hurting right now. Cái chân nó đang đau bây giờ, phải anh Kim Điệp? Yeah? Yeah? Okay. Yeah? Okay. Use it. Dùng đó cơ hội. That's an opportunity for you to apply this Dharma. Đó là cái cơ hội để quý vị áp dụng cái phương pháp này. How do you apply it? Làm sao ra áp dụng? See, you guys are not very good at this, are you? This is theory. Cái này là chỉ lý thuyết thôi. Okay? What do you do? This is knowledge. But what you do? How do you translate this knowledge into action? Cái này chỉ là cái lý thuyết, nhưng mình làm ra sao? What do you do? The legs are hurting, chân nó đau. Okay. Or better yet, okay, you upset at your girlfriend, hoặc đang giận bồ. The anger inside of you. Người mình đang bực bội, đang tức này. Okay? How do you apply this Dharma? Làm sao áp dụng cái pháp này bây giờ? First of all, okay, the pain is impermanent. Thứ nhất là cái đau này nó chỉ tạm thời thôi. It's not gonna be forever. I guarantee you, the pain will not last forever. Cái đau này nó không, nó sẽ ngừng lại. It will stop. That's your knowledge. In theory, the pain will stop. Trên lý thuyết, cái đau này sẽ ngừng lại. So far, so good? In theory. Yeah. Okay. So far, so good. In theory, I agree, right? We all agree, right? Ai cũng biết cái gì đó. Everyone knows, right? It's impermanent. It's not gonna last. Chắc chắn nó sẽ ngừng lại. It's for sure. Okay? Look at me. I've been doing this for 20 years. It's bound to stop someday. Thầy đã làm 20 năm rồi. Thầy tin, I really believe it will stop someday. Chắc chắn một ngày nào đó thầy tin tưởng nó sẽ ngừng lại.
The Buddha is light. Phật có nói lại, không có dối quý vị đâu. Okay. Number 2, it's bound up with suffering. Okay. Khổ dễ sợ lắm. Yeah. Thế này mình đừng nói tí lý thuyết cho con. Từ từ thầy giảng gì cho con sau. She's causing problems again as usual. She asks, so the pain is not going to last forever. She only wants to know when it's going to stop. I said, we're talking theory, honey. We're not talking about real life yet. Cái này mình chỉ nói lý thuyết thôi con rồi, chưa nói cái thực tế rồi. Okay. Thế đau là khổ. Okay. This is suffering. Okay. This existence so much suffering. Nó khổ dễ sợ lắm. Okay. Void of self. No one is suffering. Không có ngã, có nghĩa là không có ai đang đau. No one suffering at all. So far so good. That's theory. Cái đó là lý thuyết phải không con? Chắc chắn nó sẽ ngừng. Let me repeat for you, Mireya. It will stop that pain. Number 2, it's so much suffering. Yes, we agree. Number 3, it's no one who's suffering. You are empty. There's no one who's really suffering at all. Không có ai đang đau hết. Sự thật là that's the theory. This is wisdom. If you really have wisdom, that's what you understand. Nếu quý vị thực sự có trí huệ, quý vị sẽ thấy được như vậy. So far so good. This is the secret of wise people. Những cái người mà có trí huệ ta thấy được như vậy. So what do they do? Họ làm gì? Once they see it, what happens? What happens? Hả? Kim? Cái người trí huệ mà thấy được như vậy họ làm cái gì con? What? He doesn't know. What do you do? Chinese people. Huh? Chinese people. Cambodian people. I make fun of the Chinese. If we learn from the Chinese, we're going to excel on the Chinese. That's why I call them Chinese now. Mình phải chọc người Hoa, tại mình học Pháp người Hoa, thì mình phải biến thành Pháp người Mỹ để mà hơn người Hoa, chứ không lẽ mình bằng người Hoa mình mắc cỡ chứ. The Chinese, the American has to improve on the Chinese. We're not second to anyone, okay? This is American Mahayana now. Yes. 理论上我们都是懂得，但是呢，要实行起来呢，它就比较难。那如果有时间的时候，就慢慢的去实行，久久的时候，它就会慢慢痛，慢慢的减少。以后就会不痛。Not bad for Chinese. Cũng được. Okay, so what do they do? Another example, ví dụ khác. You sit there, someone walks by, say, idiot. Mà nó ngồi đó, người đi ngang, ta chửi, nó đồ ngu. Okay? Idiot. Okay? Giận đấy. Inside, so, how dare you? Okay? Người ta chửi mình giận ngay lập tức. Right? See interest? Okay. The anger inside of you. Cái giận đó. Okay? I'm talking to you. Okay? Please pay attention. This anger here is impermanent. Cái giận này nó vô thường. See, Vicky now likes it. It's bound up with suffering. Nó là khổ. If it is suffering, why do you stay angry? Nếu quý vị biết nó là khổ, tại sao quý vị giận làm cái gì? Why do you grab on to the suffering? Why do you grab on to this anger, hả Anna? Why? Quý vị biết nó là khổ, tại sao quý vị ôm nó làm cái gì? It's devoid of self. Nó không có cái ngã. It's no one who's insulted right now. It's no one who's angry right now. Cái người mà đang giận nó, thực sự nó không có. It's an illusion. So what do you do? You become deaf. Idiot!
Mình bỗng nhiên mình u tai, mình không nghe nữa. Nghe bên này ra bên kia. You hear from this end, it goes out the other. That is a stream enter. Cái đó là vô nhập lưu. What does it mean, stream enterer? Nhập lưu nghĩa là sao? Nhập lưu nghĩa là sao? This is very important. This is not explained in the Chinese. Cái người Hoa không giảng cái này. Yeah, I know, I'm making you fun of Chinese. Now, Mexican people get it. Những người medical. Yes. Drops the self, drops you. On the right track. Gần đúng. According to Chinese, and the Vietnamese who translated from Chinese, it says, you enter the stream of the sages. Ông này nghiên cứu dễ sợ lắm. He's very well read. Nhập cái vòng của thánh nhân. You enter the stream of the sages. That's why you call a stream enterer. Okay? Mình nhập lưu là nhập những cái dòng sông của những người thánh nhân. So from now on, you part of sagehood. Từ đây quý vị sẽ được đẩy về cái thánh quả. All you do, you flow towards sagehood effortlessly. Nhập lưu có nghĩa là quý vị nhập vào cái dòng sông của người thánh nhân. Thành bây giờ quý vị không cần làm gì nữa, sẽ tiếp tục từ từ mà tiến tới cái thánh quả, từ từ tiến bộ. You will continually progress towards higher and higher and higher levels. So why it's very important. Cái này bởi vì cái nhập lưu nó rất là quan trọng. You see that? You get the stage where now you enter sagehood and you continue to progress higher and higher and higher effortlessly. Cái gì nhập vào cái dòng của những người thánh nhân và bây giờ quý vị sẽ tiếp tục tiến bộ mà dùng rất ít sức. Isn't it wonderful? Would you like to get there? Quý vị muốn tới là muốn tới. Wouldn't you? I would. That's why I said, tell me of a way to get there. Thằng thầy trước thầy cứ mò cái đường hoài, làm sao tôi tới chỗ này? And you don't believe what I had to go through. Quý vị không thể tưởng tượng được quý vị thầy phải làm gì nữa. I begged. In the most undignified way. I cried. I threatened to quit. You know, all kinds of things just to find a way. And now you're unimpressed. Okay, so that's the first meaning. The first meaning is stream enter. Cái này là quý vị xem, cái này là cái nhập lưu. What's the second meaning? What it really means is not just that. Cái nhập lưu này không phải chỉ nghĩa là cái nhập vào cái thánh lưu không đâu, còn có một ý nghĩa khác nữa. It's one more important meaning. Yes, anyone? Those who know already, because I told them, should shut up. Ai biết không? Tại sao gọi là nhập lưu? Why is it called stream enter? Idiot! Goes in this ear, goes out the other. Bị người ta mắng và chỗ này, tai này đi ra tai kia ngay lập tức. Nothing in between, không còn gì hết. No trace. Tai này ra tai kia. What does it mean? Tai này qua tai kia. Text, what does it mean? See, it's too much for Americans. Oh. Yes, Kim Điền. Cho nó chạy qua. Cho nó chạy qua thật không? Khiếp không?
Let it flow past you. You're the bridge. Let the water flow under you. You're still there. Nập lưu có nghĩa là mình như là cái cầu vậy. Nước nó chảy qua cái cầu thôi. Yes. But you're not part of the stream. Like you're the stream of life. You're in it. It's all flowing around you. Yes, that's right. That's right. It flows through you. Nothing flows through you. Nothing stays. No trace. Không có một cái dấu tích gì hết, vết tích gì hết. Nó chỉ đi qua mình thôi. You see something, it goes through. Nothing remains. Mình thấy cũng giống như không thấy. That's what he said. You see as if you don't see. You hear as if you don't hear. You smell as if you don't smell. Mình nghe, thực ra giống như mình không nghe. Mình thấy cũng giống như mình không thấy. Mình ngửi giống mình không có ngửi. For stream enter. So what does it mean? Nghĩa là sao? You're depressed? Cô nói về ông thầy chán đời. Excellent. because you're so depressed and no matter what happens, you're still depressed. có nghĩa là cái này cũng có lý, tại khi mình chán đời, bất cứ ta làm gì mình cũng chán đời như thường. You're depressed because someone tells you to be depressed. So it's stuck already. See? Quý vị chán đời tại con người nói quý vị nên chán chường đi, mà quý vị tin nó, thì quý vị ôm nó, thì quý vị mới chán chường. The reason you're depressed because the thought says you should feel bad. He said, I agree, I feel bad, and it stays here with you. If that thought says you should feel bad and go through, you're not depressed. Thì nhớ, tôi dặn cái vị nghe. Khi một cái tư tưởng nó khởi lên, this is why people get depressed. He says, I feel bad about this. Oh yeah, you agree, Tex? You know how it feels like? Huh? Yeah. When you're depressed, you remember those moments? It feels so bad, eh? Right? You feel so bad. And you say, I agree, I want to feel bad. Whereas you say, it feels bad, okay. It feels bad, okay. How can you be depressed? Cái tư tưởng mới khởi đây, nó là tôi đang đau đớn khổ sở, thì cái người mà bị chán đời sẽ nói là đúng rồi, khổ quá, rõ ràng là khổ mà, ông mới mắng một trận, mình thương ông như vậy, ông cứ mắng nhiếc mình hoài, khổ ơi là khổ, thì cái đó mình mới chán đời. Còn nếu mà mình phải khổ, mình đi ra nghe xong mình làm lơ, thì mà sao mình chán đời được? You thought about that? So that's my point. When you become a stream enterer, you should not be depressed. Mà nhập lưu quý vị không nên bị chán đời. You should not be depressed. Yes. Well, in these lives, there's a thing with songs that's a curious phenomenon. That if you hear it, if you're feeling sad about something, you hear an incredibly sad song. Yes. You go into the song, you feel it, and then suddenly you feel good again. Yes. It takes the sadness away somehow. Yes. I mean, how does that work? I know that it happens, but why do you think it happens? The change in mood? What are you asking about? You're asking about the switch of mood, or are you asking about what register and what doesn't register? It's different aspects here. I'm not sure which one you're asking about. I'm asking about the switch of mood. Why?
does your mood change if you hear the sad song and you're sad? Uh-huh. Do you have any idea? It's a phenomenon that I've seen. Yes. Okay. I can never understand why it is. But you in a business, that's what you do to lure people to buy your records. And you're asking me? How sad. Cái ông ca sở này, ông nói là tại sao nghe bài hát nhiều khi mình vui, nhiều khi mình buồn. Bài hát làm cho mình buồn, bài hát mình vui. Thì hỏi ngược lại, ủa cái nghề ông là nghề ca sĩ, ông biết bao nhiêu bài hát, xong rồi hát biết bao nhiêu bài ca, xong để làm người ta buồn, làm người ta vui, ông mình chưa hiểu rồi. Ông hỏi chuyện vô duyên lãng xẹt thì nghề ông hỏi tôi, this is your profession, and you ask me about your profession? Yes, ma'am. Giống như họ nghe giống như thầy nói là cái gì nghe xong rồi bỏ, nghe xong bỏ được, không có lưu trữ. Còn cái họ cũng cách thực hành, nhìn cái gì cũng giả tạo hết. Nhưng mà ông đầu thời gian ông nói giống như ông là người bị mất trí vậy đó. Ông cái gì mà cứ đọc lại cái họ quên. Vì con xin hỏi thầy, vậy cái đó cái người như vậy là họ bị bệnh lãng trí hay là họ? This woman here has been going parallel tracks. She says she goes to another temple and she listens to the Dharma, and someone asks the master, so you hear about you hear something, you drop it, you hear something, you drop it. Pretty soon the student here says, I don't remember anything. So is it stream mantra, or is it just this person losing his memory? I said, you traitor, I'm not going to answer you. Cái người mà phản phúc như thầy không trả lời. Yes, but you can help her. Nên cái gì có thể giúp cô. Yeah, ông thầy già sẽ giúp cô. Ông thầy già trả lời 4 câu rồi. 4 questions. Yeah. Cô nói là ông thầy ông dạy á, nghe gì bỏ, nghe gì bỏ, nghe gì bỏ. Cái lúc cái ông học trò cái gì cũng quên hết luôn nữa. Cái tôi hỏi ông thầy, thầy cái này thầy con nhập lưu hay là thầy con đảng trí vậy thầy? Đồ quỷ. Can you imagine? You go and learn from another master besides me, and then come in and asking a question you should have asked the other master in the first place. Tới học người thầy khác xong đem câu hỏi tới hỏi thầy, vô duyên lãng xẹt. Cái đồ phản phúc. Ta chửi cho đồ phản. Ingrate, vô ơn bạc nghĩa. Hết. Thầy con thấy cái ông đó là áp dụng sai thì sao đó, chứ còn con có một lần cái kinh nghiệm mới một khoe cách đây khoảng 4-5 năm á, trong chùa An Lạc ở Mưa Tê có cái bà đó làm con một chút xíu là con tát tay bà rồi. Nhưng mà con nhớ cái sách Thức Thị Tông này nè, con áp dụng được một cái thì nó tan tức thì liền, cho nên mình rất là cảm ơn Phật pháp, không phải mình quên những ông kia đâu. More than 4 sentences. I'm not translating. Trên 4 câu thầy không nói dịch. So what do you do? Cái nghĩa của cái nhập lưu là gì? What does it mean stream enter? It's not forgetting. Cái này không phải là mình quên. Does it mean you forget? Có nghĩa là mình quên hết là sao? What does it mean? Nó chỉ có nghĩa là mình không có chấp nó. Có nghĩa mặc dù nó chửi mình nhưng mình không có giận. It only means that you don't react to it. For example, they insult you. You idiot! What do? Nothing. Because you don't react to it. That's all you do. Chỉ làm như vậy thôi. Không phản ứng. Đâu có nghĩa là mình điếc đâu. Doesn't mean you deaf.
You still hear it, but you don't do anything about it. That's why it drops it. Thấy là xả. See that? Huh? As, yes, I love you. I want you. Wait, I'm not done yet. I need you. I can live without you. See? That's stream enterers. Có nghĩa là anh yêu em, xả ngay lập tức. Anh muốn em, xả ngay lập tức. Anh không thể sống nếu như không có em, xả ngay lập tức. That's all. That's all it means. You don't let these 5 external objects affect you. The sound, the form, the smell, the taste, the touch, they cannot affect you. Quan trọng, cái âm thanh, cái mùi vị, okay, cái hương vị, cái hình bóng, cái sự cọ xát, nó không có thể làm cái gì dao động được. What you know is an insult, but you don't hang on to it. Tâm mình biết nó đang chửi mình, nhưng mà mình làm đơn. You know they're insulting you. You know she's pretty. Rõ ràng thấy người ta đẹp, but you don't do anything. See? You know he's a handsome guy. But drop it. Drop it. You don't see a handsome guy. Ooh. I want him. Then you know a stream enterer. Thấy người ta đẹp mà mình nhảy từ cái tưng là nó gọi là nhập lưu được. That's a yes sir. So the stream enter internally, there's no reaction. You know, you aware, but you don't react to it. Mình biết nhưng mình không có phản ứng gì. That's why you know this is a mouse, you drop it. As soon as you know, you drop. As soon as you know it's an insult, you drop. As soon as you know you get angry, stop. Don't get angry anymore. Drop it. Biết mình đang giận, xả giận ngay lập tức. You like it, the Chinese like it. You know it feels bad. Goodbye. You should feel bad. Okay. The thought arises, I feel bad, you should feel bad. This is bad. Okay. Done. Don't hang on to it. You should know. Mình vẫn có cái cảnh giác, mình có ý thức được như mình không có chụp nó. You know, you're aware of it, but you don't hang on to it. That's all you do. That's why it's called stream enterer. Mới gọi là nhập lưu. It flows through you. All these things flow through you. That's all they do. They have no traces left. Nó không có cái gì nó ở lại với cái vị ấy. Nó chỉ đi qua mình thôi. Nó lướt qua mình thôi. It flows through you. Isn't it beautiful? And that's called wisdom. Cái đó gọi là có trí huệ, thưa quý vị. Dễ sợ không? Now. Yes, sir. I was going to ask, is one way to train yourself that somebody, say, insults you, so you still internally have a reaction, but you stop and you don't externally react. That's the first step. And then eventually you don't react anymore. Yes, right. It takes phases. Yes. So is that, like, how do you know you're actually doing it, or you're just pretending not to react? What? How do you know you're, like,
that you're just like, ignoring or For example, the thought says, I feel bad. Okay? you're already feeling bad. No, the first thought arises when you wake up in the morning. I feel bad. It is so bad. Okay, go. The reason you continue to feel bad is because you hang on to it. You say, oh, you're right. It is so bad now. You find excuses. You justify that state. Yes. What if you are not aware of the thought? You just feel in your body. And you feel that. You feel bad. Then you're stuck already. So what you do is you say, okay, I know I'm feeling bad right now. Drop it. Okay? Dropping varies from time period. If you're slower, you feel bad a long time before you drop it. And you get better, you drop it faster and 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 faster until you get the first stage Arhat, where you feel bad, okay, done at that moment. Does it make sense? That's why there are levels. Is it clear? It sounds easy, but this is a recipe for you to keep on dropping. Okay? Nó nghe là dễ, thực ra nó rất khó làm, tại cái này cứ việc làm từng cái trình độ nó khác nhau. Each level you are, okay? It's harder for you to drop certain things. Mỗi trình độ quý vị nó khó xả những cái loại khác nhau. Okay? When you first dhyana, it's very hard for you to drop what? Quý vị lúc mà sơ thiền quý vị khó xả cái gì? Food, excellent. Đồ ăn. Very good. What else? Sleep, ngủ. Cái đó rất là khó. The tư tưởng says, the thought says, sex. Very good. Tình dục. Excellent. She's been studying. Cái cô này đang học hỏi. Okay? Very hard for you to drop. Food. Lúc mình sơ thiền, mình khó mà bỏ cái thèm ăn. Okay? Thèm ngủ và thèm tình dục. When before first stage, first dhyana, very hard to drop the desire for food, for sleep, and for sex. So far, so good? Before. Once you get there, it's much easier for you to drop it. Why? Because you know the state. When you're free from that, that's why I say, this is not as good as what I can be. Does it make sense? Before that, you don't know what it's like not to be free from those three desires. Now, at times, you're free from those three desires. Am I correct? You are free from those three desires at times. Am I correct? You can give them food. Sex? Maybe. Sleep? Yeah. Okay? Because before you didn't know, you have no control. At first dhyana, you have some control now. Second dhyana, different. Third dhyana, different. Fourth dhyana, different. Fifth, samadhi, different. Sixth, different. When you get to, that's how the good no advisors knows where you are. Tại cái người thiền trí thức á, mỗi cái trình độ quý vị á, nó xả cái loại xả nó khác nhau, cần tập cái loại xả khác nhau. At each different level, first dhyana, second dhyana, third dhyana, you have to learn to drop different kinds of things, and the good no advisor knows that. Mỗi trình độ quý vị phải tập xả các loại khác nhau. Quý vị thiền trí thức, người thiền trí thức mà giỏi sẽ thấy được cái đó.
Any question? Ai thắc mắc gì không? You know, we still at the same bullet point as we started two hours ago. Mình vẫn ở một cái điểm tuần trước, which we started last, the last lecture. See, so I'm guilty too. I use more than 4 sentences. Thầy không bị cái bệnh đó luôn nữa, nói dông dài. So all these thoughts arise in your head. You have no clue what kind you have to deal with. Cái óc cái gì nó đủ cái tư tưởng hết, quý vị đâu biết nhận được cái nào là cái nào đâu. Okay? You cannot handle all of them at the same time. Quý vị không thể nào bỏ hết tất cả cùng một lúc được. You have to choose which one to work on. Cái phải chọn những cái loại mà phải giải quyết từng cái trình độ khác nhau. Agree? You need to select which one you need to handle. You need to devote your resources, your attention, your energy right now. Okay? Your good know advisor knows that. Cái người thiền trí thức người ta nhận được cái đó. You can't. Quý vị thấy không được. It's for you, it's 9,000 thoughts. They're all equally important, all equally powerful. Okay? Cái óc quý vị nó có 9.000 cái tư tưởng khác nhau, nó đều là đối với quý vị, nó đều là quan trọng, nó đều là mạnh. Thế quý vị cũng thể là nhận nó được. Even Kim being someone as smart as Kim being, she can't tell. Can you? Questions? Ai thắc mắc gì không? Questions? Yes? Okay, then we have 2 more minutes and we should wrap it up and transfer the merit and virtue to the rebirth. Let me try to finish it in these 2 last bullets, because otherwise I have to start over next time again. Okay, and the third bullet, thầy cho thầy một vài phút thầy nói cho nó xong cái tấm này cho xong rồi. And once you are stream enter, you go to high level, second stage Arhat, third stage Arhat. Okay, you contemplate the same thing: impermanent, suffering, and void of self. Khi vị nhập lưu rồi, cái vị muốn tới nhị quả, tam quả, cái vị vẫn quán như là vô thường, khổ và vô ngã. Okay? And finally, when you're fourth stage Arhat, you should also contemplate as that. Okay? As they should contemplate as the 5 skandhas are impermanent, bound up with suffering, and devoid of self. Okay? So you see, you have a very powerful approach to attain sagehood. Quý vị thấy này, con đường đi tới thánh quả như vậy. If you do it this way, it shouldn't take you 10 years like Fra Samurai to do it. Fra Samurai took him 10 years to get there. Cái ông ngài hòa thượng mà Thái Lan đó, ngài nói 10 năm ngài mới diệt được, ngài tốn 10 năm. Nếu quý vị dùng cái phương pháp mà tu, quý vị sẽ không cần tới 10 năm đâu. Could be as fast as days, weeks, months. Có thể lẹ nhưng mà ngày, vài tuần, vài tháng là xong. You think I knew that? Thầy biết cái đó? I didn't know this. That's why I give it to you.
Trước thầy đâu có biết đâu, bây giờ thầy cho quý vị. It's a gift. Yes, sir. Isn't the key word though to contemplate? What does that mean and how do we do it? Làm sao mình quán là sao? You drop it. You keep on dropping it. Cứ xả nó thôi. As soon as you realize you're attached to it, drop it. Mình biết mình đang xả, mình đang chấp thì mình xả. Yes, sir. Thầy, nếu mà một cái chuyện nó tới mình mất ý mình thì mình thầy nó xả thì ok rồi, nhưng mà nó chống là mình không cho mình xả thì mình phải quán ba cái đó mình phải trị. So what if you can't drop it? What if you can't drop? Mình xả được làm sao bây giờ? Mình quán ba cái đó thì nó yêu thương khổ luôn. Mình phải nói với nó là yêu khổ yêu ngã. Mình thắng nó thì mình drop là được. Mình chỉ drop được sau khi mình thấy nó thực sự như vậy mình mới drop được, mà mình chưa thấy nó như vậy. Nếu mình chưa drop được có nghĩa là mình vẫn thấy nó là có thể chưa phải vô thường, vẫn thấy nó là hay ho, vẫn thấy nó là có một cái người như thường, có một cái ngã như thường, là mình chưa khả nó được, chứng nó thôi. The reverse is true. What if you can't drop it? What does it mean? It only means that you don't see it as impermanent yet. It could also mean that you like it. You think it's not suffering. You think it's normal. If you realize it's suffering, you drop it right away. You see? You say, you should feel bad. Okay? I don't have to feel bad. You only feel bad, okay, because you think it's okay. When you say, the thought arises, you should feel bad. I don't have to. Are you kidding me? It may be the end of the world. Maybe I have no clothes to wear. I have no food to eat. Should I feel bad? I refuse to feel bad. Mình không có áo lạnh, không có áo mà mặc, đói không có đồ ăn mà ăn, khát có nước mà uống. Ok, mình phải khổ hả? Đâu có. You don't have to. You don't have to suffer. What does it mean? Nghĩa là sao? The body may hurt, but the mind doesn't. Cái thân mình có thể khổ, nhưng cái tâm mình không có khổ. That's all it means. Hiểu không? Is it clear? Of course it hurt. Of course it's cold. Sao quý vị nói mình không đói được? How can you tell me when you're thirsty that you're not thirsty? Mình rõ ràng cái thân mình nó đang khát, sao mình nói mình không khát được? Of course, the body is thirsty, but the mind is not. Nhưng cái tâm mình nó không có khổ. Is it clear? Don't confuse the two, Anna. The body experience is different from the mind experience. Two separate things. Nó hoàn toàn nó khác nhau. Is it clear? If your leg hurts, yes, it hurts. Nếu cái chân nó đau, thì rõ ràng cái chân nó đau. It's clearly hurting, right? Nó rõ ràng nó đang đau, right? Why do you unbuckle? Tại sao quý vị xả chân làm cái gì? Hả? Tại vì cái tâm quý vị bắt xả, chứ cái chân nó đâu có quý vị xả đâu. Did the legs tell you to unbuckle? No. Yeah. Thank you. Who tells you to unbuckle? Ai nói cái vị xả cái chân ra? Your mind, not your legs. Your legs say, it hurts, so it hurts. It doesn't say, please unbuckle. It's you who says, Anna says, I can't take this much longer. Too much suffering. You accept. You see how stupid you are, how ridiculous you are. We watch you all these years and oh my God, I still don't get it. Dạy cái gì biết năm này qua tháng nọ vẫn không thấy được, không hiểu được chứ thưa. We're not teaching you to fool yourself. We're not. Don't walk away here saying, oh, these guys are so extreme. I'm hurting and they tell me, no, it doesn't matter. Yeah, of course it matters.
It hurts. Of course, it's real. Yes? How do you know? You're just fooling yourself. You're just saying, oh, it doesn't matter. I don't react. How do you know that you're really doing it? Yes. You're good knowing advisor with something. You cannot tell. Quite often, you cannot tell. And you need someone else. It's just like you on a mountain. How can you tell? How can you look? How can you see the mountain? You're there already. You cannot see. You feel bad already. That to you is normal. You cannot tell. For us, look at you. Why are you like that? The good no advice is not necessarily your teacher, but everyone around you is also your good no advisor. They run away from you because they look at your face and they turn this direction. Okay, that's how you can tell. Or your teacher looks at you, same thing. Okay. Yeah, when you're applying those three methods, Yes. you know you're applying them, or you just. There's no traces. Ultimately, there's no traces. Okay? If you really drop it, okay, there's no more this image in you. Okay? You're not attached to it. You can let go. But you can not let go of the bad feeling when you're depressed. You cannot let go. Therefore, there are traces of the bad feelings. Okay? It's not as easy as it sounds, but that's ultimately boils down to it. Okay? Someone has to tell you. Don't trust yourself. Okay? Because you're right, you fool yourself into believing it's normal. That's what happens. Okay? That's why you need to be respectful and look for input from others. Why is that, do you think depressed people like to be by themselves? Have you figured it out? Because when they are with others, others will tell them they're depressed. By their attitude, by their behavior. That's why they're by themselves so that they can be depressed. No one can tell them. You see that? Depressed people do not like company because other people will act like a mirror and will look at you and they can tell you that you're depressed, you're not good company. Okay? If you don't know, you remain depressed longer. That's why when you're depressed, and you don't feel like seeing people, that's when you go and see people. And then you get out of it quicker. Okay? The problem with you depressed people and the people who are not stream enter is that bottom line is this: you do not believe others, in particular your teachers. They try to tell you something, you don't listen. You say, I disagree. Sound familiar? I disagree. Huh? That's why you quit. You quit because you disagree. Cái lý do cái việc nhập lưu được là tại cái vì thiếu cái lòng tin. Ta nói mà không tin. Không tin thành là bỏ cuộc. And if you're full of doubt, you're so sure of yourself, you will not be able to be a stream enter.
That's the secret. Quý vị biết không? Cái bí mật của cái nhập lưu là quý vị thiếu cái lòng tin. You lack faith. We try to tell you it's not gonna last. It's no big deal. Don't think it's good for you. Okay? It's no one who's suffering. No one who's enjoying himself. You don't believe us. That's why you cannot become a stream enterer. Chúng tôi dạy cái vị chừng đó thôi á. Vô thường này, không có ngã này, thọ là khổ này, mà quý vị không tin. You don't believe us. That's why we look at you. You are upside down. Quý vị là điên đảo. Khổ nói là sướng, sướng nói là khổ. You take suffering for pleasure for suffering. You don't even get it. You refuse to let go. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so finally today we finish that one slide 59. Ngày hôm nay may mắn chúng ta kết thúc được cái tấm 59. That's progress. Okay, thank you. Let's stand up and transfer for the rebirth for Xiên Rần mother. Chúng ta đứng dậy hồi hướng công đức cho mẹ cô Hiền Nhẫn.